Đấy, bắt đầu đủ bằng chứng nhá. Thứ nhất là đã có tài liệu mua hàng này, có tài liệu tuyên truyền ở trên đường live trên không gian mạng này, đủ bằng chứng. Phạt. Cái cuốn sách đấy nó lại không mang tính chất là tốt ấy, là tuyên truyền mà gọi là mê tín dị đoan, nó lại còn phạm một luật khác nữa cơ, không mà phải là những người mà ủng hộ nó, tung hô nó bán sách này nọ đồ này nọ cần mua là những đứa đều vi phạm pháp luật hết. Đúng rồi, Nó thật sự. thế nên ra câu chuyện này phải làm từng bước. Đúng rồi. Ôi, Ai cho kia vậy? Cảm ơn chị Liên Nguyễn nha. Nghe hai thằng này nói chuyện ngứa hết mồm. Ngứa mồm à? Mẹ bây giờ lại đi ngứa mồm, mẹ người ta bảo ngứa tai thì còn nghe được, mẹ bây giờ lại còn ngứa mồm á? Ngứa mồm. Trời ơi. Đầu hết ca ruột. Ai cho em? Ghê chứ mày, ghê.